Lỡ cả đời không rực rỡ thì sao? Thật ra điều đáng sợ không phải là sống một cuộc đời bình thường, mà là cố tỏ ra rực rỡ khi trong mình đang kiệt sức. Tôi cũng đã từng hỏi chính mình, lỡ cả đời không rực rỡ thì sao? Nếu nói rằng không sao, cũng là đang dối lòng một chút. Bởi tôi cũng đã từng mong cuộc đời mình sẽ có một lần thật rực rỡ, một lần được tỏa sáng, một lần được làm điều gì đó lớn lao, để khi nhìn lại không cảm thấy mình đã sống quá nhạt nhòa. Nhưng dòng đời mà chúng ta đi qua vốn dĩ đâu phải lúc nào cũng rực rỡ. Sẽ có lúc trầm, lúc bổng, lúc suy, lúc thăng. Đến có những lúc phải tự hỏi, sao vẫn cứ ở mãi nơi vực thẳm? Có những ngày ta cảm thấy mình đang đi được một đoạn rất xa, nhưng cũng có những ngày ta chỉ đang oằn mình cố gắng để không dừng lại. Có nhiều người rất sợ hai chữ bình thường. Sợ mình sẽ chìm giữa đám đông, sợ cuộc đời mình không có gì nổi bật. Nhưng sau nhiều năm ngụp lặn lên xuống với cuộc đời, nhiều người trong đó có cả tôi mới nhận ra rằng bình thường không hề đáng sợ. Thậm chí đó còn là ước mơ lớn của rất nhiều người. Một người đang bệnh chỉ mong được khỏe mạnh, một người cô đơn chỉ mong có một gia đình, một người tất bật với cơm áo chỉ mong có một ngày thật bình yên. Điều đáng sợ hơn việc sống bình thường có lẽ là cố tỏ ra rực rỡ, nhưng bên trong mình lại đang rất mệt mỏi đến kiệt sức. Trên bầu trời có những vì sao ban ngày không ai nhìn thấy, nhưng khi đêm xuống, chúng lại bắt đầu tỏa sáng, không rực rỡ như ánh mặt trời, không vầng sáng như mặt trăng. Chỉ lặng lẽ thôi, nhưng vẫn đủ để người ta biết rằng chúng chưa từng tắt đi. Có lẽ cuộc đời con người cũng giống như vậy. Đôi khi không cần phải rực rỡ, chỉ cần mình vẫn còn sáng. Nhưng cũng đừng vì thế mà tự ru ngủ bản thân mình rằng hãy cứ sống một cuộc đời bình thường là đủ. Bởi mỗi người sinh ra đều có một hành trình riêng. Có người sinh ra để làm những điều rất lớn lao, có người lại sống một cuộc đời bình dị. Cũng có những người ngụp lặn hết đời vẫn chưa thể đi qua những bi ai. Có những người có thể xây nên những thành trì lớn, và có những người chỉ lặng lẽ trồng những khu vườn nhỏ. Nhưng tất cả chúng ta đang góp phần tạo nên một thế giới muôn màu, muôn vẻ. Và trong bộ phim của cuộc đời mình, ai cũng sẽ là nhân vật chính. Vì vậy, điều quan trọng nhất không phải là so sánh mình với người khác. Nếu có thể, hãy chỉ so sánh mình với chính mình của ngày hôm qua. Nếu hôm nay tôi quyết tâm không dừng lại, đó cũng đã là một bước tiến rồi. Mệt thì có thể nghỉ một chút, rồi lấy sức. Đi chậm cũng được, miễn là đừng dừng lại. Thật ra cũng rất khó để định nghĩa thế nào là rực rỡ. Vì với người này đó có thể là danh vọng, nhưng với người khác đó chỉ đơn giản là một mái ấm, một bữa cơm đủ đầy, một gia đình bình yên. Thế giới này có nhiều dạng hạnh phúc khác nhau,
Đôi khi chỉ riêng việc ta vẫn còn mơ ước đã là một niềm hạnh phúc lớn, bởi ngoài kia có những người thậm chí không còn đủ sức để mơ nữa. Có những người sinh ra để trở thành những ngọn núi cao mà ai cũng nhìn thấy, nhưng cũng có những người chỉ là một lối mòn nhỏ để ai đó có thể đi qua khi cần. Và đôi khi chính con đường nhỏ ấy lại giúp một ai đó đi qua cả một cuộc đời. Chính vì vậy, nếu quãng đời chúng ta đã đi đến đây và thấy cuộc đời mình không quá rực rỡ thì cũng không sao. Chỉ cần mỗi ngày chúng ta vẫn sống tử tế, vẫn cố gắng trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Và dù một đời không sáng nhưng lòng không tối, vậy là đã bình an. Người phá trời lấp bể, kẻ đắp lũy xây thành. Ta chỉ là chiếc lá, việc của mình là xanh.